Tử Duệ đang đứng trước khung cửa kính lớn của căn hộ tầng cao, ánh chiều muộn rơi xuống thành phố như một tấm lụa màu xám bạc. Cô đã rời Bộ An ninh tròn 2 năm. 2 năm đủ để những vết sẹo không còn đau nhức mỗi khi trái gió trở trời, nhưng chưa bao giờ đủ để ký ức ngủ yên. Chiếc điện thoại rung lên, số nội bộ quen thuộc đến mức cô không cần nhìn tên cũng biết là ai. Chúng tôi cần cô quay lại. Chỉ một câu ngắn ngủi, nhưng tim Tử Duệ trùng xuống. Cô nhắm mắt, hít một hơi sâu. Những năm tháng truy đuổi tổ chức bí mật kia, tổ chức đã khiến cô mất đi đồng đội, mất đi niềm tin, và cuối cùng là mất cả cuộc hôn nhân lại bị kéo dậy. Vụ gì? Cô hỏi, giọng bình tĩnh đến lạnh lẽo. Một vụ bắt cóc, cách gây án, giống hệt, hai chữ ấy như con dao mảnh cắt vào ký ức. Tử Duệ mở mắt, ánh nhìn sắc lạnh. Tôi chỉ hỗ trợ, không trực tiếp chỉ huy. Đội trưởng Lục Trạm sẽ làm việc cùng cô. Tên anh vang lên khiến cô khẽ khựng lại. Lục Trạm, người đàn ông từng đứng sau lưng cô trong những cuộc họp căng thẳng nhất, từng im lặng che chắn cho cô trước áp lực chính trị, và cũng là người hiếm hoi chưa từng hỏi vì sao cô rời đi. Được, cô nói, gửi hồ sơ. Cúp máy, Tử Duệ nhìn lại hình ảnh phản chiếu của chính mình trong kính. Vẫn là ánh mắt ấy kiên cường, tỉnh táo nhưng sâu bên trong, cô biết mình sắp bước lại vào một mê cung nơi mỗi quyết định đều có thể đổi bằng mạng người. Dấu hiệu cũ, máu mới. Nạn nhân là một bé gái 9 tuổi, con của giám đốc một công ty vận tải biển. Không tiền chuộc, không yêu sách, chỉ để lại một vật duy nhất, sợi chỉ đỏ buộc thành hình nút thắt 3 vòng. Tử Duệ nhìn vật chứng, lòng bàn tay lạnh dần. Là họ, cô nói chắc chắn. Lục Trạm đứng cạnh, ánh mắt nghiêm nghị. Anh không hỏi thêm, chỉ gật đầu. Đội tôi đã rà soát lại toàn bộ hồ sơ cũ của cô. Vậy anh cũng biết. Cô dừng lại. Biết đây là tổ chức cô từng theo đuổi suốt 7 năm, anh tiếp lời, và cũng là lý do cô ra đi. Giữa họ có một sự ăn ý kỳ lạ, không cần nói nhiều, không cần dò xét. Một sự tin tưởng trầm lắng, hình thành từ những đêm trắng trong phòng phân tích, từ những lần sống sót sát ranh giới sinh tử. Tử Duệ lật từng trang hồ sơ, cách chọn nạn nhân, cách xóa dấu vết, thời gian gây án, tất cả đều tuân theo một logic cũ. Nhưng có gì đó khác, họ đang thay đổi. Cô nói, trước đây, họ nhắm vào người trưởng thành. Lần này là trẻ em. Vì thế chúng ta chỉ có một khoảng thời gian rất ngắn. Lục Trạm đáp, theo hồ sơ, nạn nhân cũng chỉ có 72 giờ. Tử Duệ khẽ siết tay. Mạng người, đúng là chỉ treo trên một sợi chỉ. Người đàn ông đứng bên lề. Chí Viễn nhận được giấy triệu tập trong một buổi sáng mưa. Doanh nghiệp gia đình anh, tập đoàn Viễn Hải, bị liệt vào danh sách có giao dịch tài chính đáng ngờ liên quan đến tuyến vận tải quốc tế. Anh không bất ngờ, chỉ là không ngờ mọi thứ lại quay về theo cách này. Khi bước vào phòng thẩm vấn, Chí Viễn nhìn thấy Tử Duệ. Cô đứng đó, trong bộ vest tối màu, mái tóc buộc gọn, ánh mắt xa lạ đến tàn nhẫn. Không còn là người phụ nữ từng tựa đầu vào vai anh trong những đêm mệt mỏi, cũng không còn là người vợ từng nói, chỉ cần anh tin em. Anh biết vì sao mình ở đây, Tử Duệ nói, giọng công vụ. Chí Viễn gật đầu, nếu tôi có thể giúp. Cô không nhìn anh nên hy vọng là vậy. Khoảnh khắc ấy, Chí Viễn hiểu, anh đã đánh mất cô thật rồi. Không phải vì ly hôn, mà vì anh đã chọn im lặng khi cô cần được tin tưởng nhất. Anh chỉ có thể đứng bên lề cuộc chiến này, nhìn người phụ nữ mình yêu nhất bước vào bóng tối, còn mình thì không có tư cách kéo cô lại. Sợi chỉ vô hình. Cuộc điều tra mở rộng nhanh chóng. Những tuyến hàng, những công ty vỏ bọc, những giao dịch tưởng chừng hợp pháp dần lộ ra những khe nứt nhỏ như những sợi chỉ vô hình nối các mạng người lại với nhau. Tử Duệ và Lục Trạm gần như không rời phòng phân tích. Những đêm dài, cà phê nguội lạnh, ánh đèn trắng hắt lên hai gương mặt đầy tập trung. Cô vẫn có thói quen đánh dấu mốc thời gian bằng bút đỏ, Lục Trạm nhận xét. Tử Duệ khẽ cười, anh vẫn nhớ. Có những thứ không nên quên, anh đáp. Giữa họ không có lời hứa, không có cảm xúc bộc lộ. Chỉ là sự đồng hành lặng lẽ, đủ để mỗi người không cảm thấy cô độc. Nhưng sâu trong lòng Tử Duệ, một giọng nói khác vang lên. Không thể mềm lòng thêm một lần nào nữa. Cô đã từng trả giá vì tin tưởng. Cô sẽ không để cảm xúc làm mờ lý trí, dù là với Lục Trạm hay với Chí Viễn. Thời hạn cuối, khi đồng hồ điểm giờ thứ 68, họ tìm được địa điểm giam giữ. Một nhà kho cũ ven biển. Cuộc giải cứu diễn ra trong im lặng, nhanh và chính xác. Bé gái được đưa ra ngoài an toàn,
sợi chỉ đỏ bị cắt đứt ngay trước khi thời gian kết thúc. Nhưng Từ Duệ biết, đây chưa phải là kết thúc. Tổ chức ấy không bao giờ ra tay chỉ một lần. Khi bước ra khỏi nhà kho, gió biển thổi mạnh, Lục Trạm đứng cạnh cô đã làm rất tốt. Từ Duệ nhìn ra biển đêm, chúng ta chỉ vừa mở lại cánh cửa. Ở phía xa, Chí Viễn đứng dưới ánh đèn vàng, lặng lẽ nhìn theo. Anh hiểu rằng, từ giây phút này, con đường của họ đã rẽ sang những hướng không thể quay lại. Và ở đâu đó trong bóng tối, sợi chỉ mới đã được treo lên, chờ một mạng người khác. Từ Duệ siết chặt tay, ánh mắt lạnh lẽo nhưng kiên định. Lần này, cô tự nhủ, dù phải cắt đứt tất cả, tôi cũng sẽ không để ai phải trả giá thêm nữa. Sau cuộc giải cứu, bé gái được đưa vào bệnh viện trong tình trạng kiệt sức nhưng an toàn. Tin tức nhanh chóng lan ra ngoài, báo chí gọi đây là một cuộc giải cứu thần tốc. Nhưng trong phòng họp tầng 8 của Bộ An ninh, không ai nở nụ cười. Từ Duệ đứng trước bảng phân tích, khoanh tròn một điểm đỏ. Quá dễ, cô nói. Lục Trạm khoanh tay, tựa lưng vào bàn. Ý cô là, nhà kho không có bẫy, không có người canh gác chủ chốt, không có phản kháng. Từ Duệ xoay người, ánh mắt lạnh, tổ chức này chưa bao giờ sơ suất như vậy. Không khí trầm xuống, có thể họ rút lui, một điều tra viên nói. Không, Từ Duệ cắt ngang, họ đang thử chúng ta. Cô nhớ rất rõ cách tổ chức này vận hành, mỗi lần xuất hiện đều mang theo một thông điệp. Nếu không phải đòi tiền, thì là đòi quyền lực. Nếu không phải quyền lực, thì là con người. Mạng người chỉ là mồi nhử. Cô nói chậm rãi, thứ họ muốn là thứ khác. Lục Trạm nhìn cô, hiểu ngay điều chưa được nói ra. Họ đang nhắm vào ai đó trong hệ thống. Người bị theo dõi. Chí Viễn không ngủ suốt 2 đêm. Anh ngồi trong phòng làm việc tối om của tập đoàn, màn hình máy tính hiển thị những hợp đồng cũ. Tuyến vận tải Viễn Hải từng hợp tác với hàng chục công ty trung gian ở nước ngoài. Những giao dịch lúc trước tưởng chừng bình thường, giờ nhìn lại, đều có những khoản lệch chuẩn rất nhỏ. Nhỏ đến mức chỉ cần một cái gật đầu là cho qua. Nhỏ đến mức đủ để giấu một dòng tiền bẩn. Cánh cửa bật mở, Chí Viễn ngẩng lên, bắt gặp ánh mắt cảnh giác của thư ký. Có người hỏi về anh, cô nói khẽ, họ không để lại tên. Chí Viễn khẽ nhíu mày, mô tả, đeo găng tay đen, giọng nói, rất bình thản. Tim anh trầm xuống. Đêm đó, khi rời khỏi bãi đỗ xe ngầm, Chí Viễn nhận được một tin nhắn từ số lạ. Anh đã từng nghĩ mình ly hôn là vì yêu không đủ sâu. Nhưng sự thật là anh không đủ can đảm. Dòng cuối cùng khiến tay anh run lên. Đừng để Từ Duệ chết vì anh lần thứ 2. Điểm giao nhau, Từ Duệ gặp Chí Viễn tại phòng thẩm vấn lần thứ 2. Anh trông mệt mỏi, cằm lún phún râu, ánh mắt không còn sự điềm tĩnh quen thuộc của một doanh nhân thành đạt. Có người đã tiếp cận anh, cô nói thẳng. Chí Viễn nhìn cô, im lặng vài giây. Phải, và anh chưa báo cáo. Tôi cần chắc chắn, anh nói khẽ, họ nhắc đến em. Không gian đông cứng lại, Lục Trạm đứng ngoài phòng quan sát, ánh mắt tối đi. Từ Duệ khẽ cười, nụ cười không có chút ấm áp nào. Vậy thì anh nên hiểu rõ một điều, cô nói, từ giây phút này, anh không còn là người ngoài cuộc nữa. Chí Viễn cúi đầu, tôi biết, và tôi sẵn sàng hợp tác, dù phải trả giá. Cô nhìn anh, rất lâu. Ngày trước, chỉ cần một ánh mắt như thế này, cô đã tin anh vô điều kiện. Còn bây giờ, trong đầu cô chỉ vang lên một câu duy nhất. Không thể mềm lòng thêm một lần nào nữa. Sợi chỉ thứ 2. Vụ bắt cóc thứ 2 xảy ra sau đó 3 ngày. Nạn nhân là một kỹ sư IT từng làm việc cho Bộ An ninh, người đã nghỉ hưu sớm vì lý do sức khỏe. Cách thức gây án giống hệt, không yêu sách, không liên lạc, chỉ để lại sợi chỉ đỏ, nhưng lần này được thắt thành nút thắt 4 vòng. Từ Duệ nhìn vật chứng, sắc mặt thay đổi. Họ đang tăng cấp độ, cô nói, 4 vòng nghĩa là lựa chọn. Lựa chọn gì? Lục Trạm hỏi. Chúng ta phải chọn, Từ Duệ đáp, cứu người, hay bảo vệ bí mật. Lục Trạm hiểu ngay, người bị bắt cóc từng tham gia một dự án mật liên quan đến hệ thống dữ liệu quốc gia. Nếu cứu sai cách, thông tin sẽ bị lộ. Nếu không cứu, một mạng người sẽ mất. Mạng người treo sợi chỉ, Lục Trạm lẩm bẩm. Và lần này, sợi chỉ nằm trong tay chúng ta. Đêm không ánh sáng, kế hoạch giải cứu được chia thành 2 nhánh. Một nhánh công khai, một nhánh bí mật. Từ Duệ phụ trách nhánh sau. Trong căn phòng tối, chỉ có ánh đèn xanh từ màn hình máy tính. Lục Trạm đứng phía sau cô. Nếu thất bại, anh nói chậm rãi,
Tôi chịu trách nhiệm, cô đáp. Không, anh lắc đầu, là chúng ta. Cô quay lại nhìn anh, giữa họ có một khoảng lặng rất dài. Không phải của cảm xúc bùng cháy, mà là của sự thấu hiểu đã được tôi luyện qua nguy hiểm. Anh không cần, Tử Duệ, Lục Trạm cắt lời, lần đầu tiên gọi thẳng tên cô không phải một mình. Câu nói ấy khiến cô khẽ khựng lại. Chỉ một giây, rất nhanh, cô quay lại màn hình. Bắt đầu, sự thật trồi lên, cuộc giải cứu thành công, nhưng cái giá phải trả lập tức lộ ra. Một phần dữ liệu mật bị rò rỉ, không đủ để gây sụp đổ, nhưng đủ để làm lộ danh sách những người từng tham gia truy quét tổ chức năm xưa. Danh sách ấy có một cái tên khiến Tử Duệ chết lặng. Chí Viễn, không thể, cô lẩm bẩm. Lục Trạm nhìn cô, anh ta từng hỗ trợ hậu cần tài chính cho một chuyên án mật. Cô không biết, cô lắc đầu, anh ấy chưa từng nói. Và ngay khoảnh khắc đó, Tử Duệ hiểu ra, ly hôn không chỉ vì cô không được tin tưởng, mà vì Chí Viễn đã chọn che giấu để bảo vệ cô theo cách sai lầm nhất. Điện thoại rung lên, tin nhắn từ Chí Viễn. Anh đã nhớ lại rồi. Nếu ngày mai anh biến mất, hãy tin rằng anh không phản bội. Không còn đường lui, đêm đó, Tử Duệ đứng một mình trên ban công trụ sở Bộ An ninh. Gió lạnh cắt ra, cô biết rõ, tổ chức kia đang dần lộ diện. Chúng không cần tiền, chúng cần sự sụp đổ từ bên trong bằng những lựa chọn tàn nhẫn nhất. Lục Trạm bước đến, đặt áo khoác lên vai cô. Họ sẽ nhắm vào Chí Viễn, anh nói. Tôi biết, cô đáp. Cô sẽ làm gì? Tử Duệ nhìn thẳng về phía bóng tối trước mặt. Nếu họ dùng anh ấy để buộc tôi lựa chọn, tôi sẽ tự tay cắt sợi chỉ. Giọng cô không run, nhưng trong lồng ngực, tim cô đau như bị siết chặt. Lần này, không chỉ là một vụ án, mà là cuộc đối đầu giữa quá khứ và hiện tại, giữa lý trí và điều chưa kịp nói ra. Và ở nơi nào đó, trong bóng đêm dày đặc, sợi chỉ thứ 3 đã được treo lên.